Xin chào các bạn. Hiện nay chỉ cần va chạm nhẹ là đã xảy ra một cuộc chiến, bởi có một số thanh niên trẻ luôn ảo tưởng quyền lực và khả năng sức mạnh của mình nên coi thường người khác. Nhưng các bạn có biết không, đôi khi chính sự tự mãn này nó đem lại cho họ một cái kết nhớ đời, vì chạm phải những võ sĩ thực thụ với nguyên tắc ai đụng thì mình chạm. Thường những võ sĩ thực thụ họ không nói nhiều và chỉ cần thể hiện một vài giây là họ đã hạ gục những kẻ ngông cuồng. Trong video này là những tình huống giang hồ xăm trổ ôm hận vì hổ báo nhằm võ sĩ thực thụ. Cùng mình điểm qua nhé. Là một trong các đại ca có tiếng trong băng đảng khét tiếng Nhật Yakuza, chàng trai xăm gần như kín người, kể cả mặt. Anh chàng đã dẫn thêm đàn em đến thách thức võ sĩ kickboxing. Cả hai đã đưa tòa nguyện vì được chấp nhận thách đấu. Ban đầu, thanh niên xăm trổ cũng tỏ ra mình không phải dạng vừa, với những đòn tấn công đủ thế và lực. Tuy nhiên, chỉ ít phút thi đấu, bằng việc tung ra những cú đấm, đá không thương tiếc, võ sĩ kickboxing đã dạy dỗ gã trai xăm hổ báo một bài học. Đừng trong mặt mà bắt hình dong. Chàng trai Jimmer khá đô con, vô lò võ để thách đấu võ sĩ Jiu-Jitsu. Tưởng rằng có thể lấy cơ bắp đè người, nhưng cuối cùng bị võ sĩ Jiu-Jitsu hạ đo ván. Lần đầu thua, anh chàng không phục vì nói chưa cởi áo nên khó thi đấu. Nhưng khi anh cởi áo làm lại thì kết quả vẫn như lần đầu. Why are you bleeding your own blood? Huh? I'm done. All right. Get. Yeah, just wait. Get. Cuộc tỷ thí giữa cao thủ cung phu và võ sĩ Muay Thái nghiệp dư gây xôn xao cộng đồng mạng. Vì một bên là đại cao thủ cung phu, một bên chỉ là nghiệp dư. Trước trận thi đấu, cao thủ cung phu còn ra biểu diễn nội công cho người khác đấm, màn biểu diễn ấn tượng và ai cũng nghĩ võ sĩ Muay Thái chuyến này toang. Nhưng khi lên đài, cao thủ cung phu chưa kịp vận nội công đã bị võ sĩ Muay Thái đấm gục chỉ trong vòng 1 phút. Gần như clip tập luyện nào của Paddy Pimblett, chàng trai này cũng vô cánh một phát, hết chửi rồi tới thách đấu, chê khả năng thi đấu của võ sĩ chuyên nghiệp người Anh. Cuối cùng, Paddy Pimblett hẹn anh hùng bàn phím tới võ đường để nói chuyện. Không ngờ, anh chàng tới thật và tự giới thiệu mình đã tập võ hơn 10 năm, thừa khả năng hạ gục Paddy. Nhưng đúng như dự đoán, trên mạng thì mạnh mồm, chứ trên võ đài thì không ra gì. Nghĩ rằng những người tập boxing chỉ là làm màu, chứ khả năng đánh đấm hoàn toàn không thật, nên thanh niên xăm trổ đã tìm đến phòng tập thách đấu. Dù thể trạng và vóc dáng của cả hai đều tương đương nhau, nhưng kỹ thuật thì nó khác bọt lắm các bạn à. Nên tất nhiên là thi đấu không bao lâu, thanh niên xăm trổ đã bị đánh cho lên bờ xuống ruộng. A few moments later. 어떻게 복싱?
Nhận lời thách đấu của vận động viên thể hình nặng tới 150 kg, vận động viên đô vật chỉ nhẹ bằng một nửa và ai cũng đoán được cái kết khi sự chênh lệch về trọng lượng lớn đến vậy. Eli Joutunen tuli tässä heti 3 pistettä ja meinaa mennä selälleen toi Hanssi Fell ja no, hupsista. Nhưng tất cả các suy đoán của bạn đều sai. Chỉ với 2 hiệp đấu, vận động viên đô vật đã khẳng định chắc nịch. To con chưa chắc đã hơn, nhỏ nhưng có võ. No niin, ja nyt vastui sitten Hanssi Fell, eli tämmönen oli tää painiottelu. Sau nhiều lần lên mạng thách đấu, Roger Chen, võ sĩ cao tới 1m8 và từng có thời gian dài thi đấu MMA. Yu Shaolin, một nam YouTuber dù không to con nhưng được cái to mồm, cũng đã được toại nguyện. Ngay khi khai cuộc, Shaolin lao tới tấn công Chen bằng những cú đấm như gãi ngứa. Để rồi chỉ trong 1 phút, nam YouTuber đã nhận đến 11 cú đá từ đối thủ và khóc lóc xin thua. Võ sĩ MMA Từ Hiểu Đông đã có trận tỷ thí cùng võ sĩ Trần Dũng, người tự xưng là hậu duệ Thái Cực Quyền, một trong nhất đại tông sư của Trung Quốc. Trước màn so tài, Trần Dũng tuyên bố sẽ hạ Từ Hiểu Đông bằng 3 đòn. Thế nhưng trận đấu lại kết thúc một cách không ai ngờ tới. Từ những giây đầu tiên, Từ Hiểu Đông đã tung ra cú đạp chính xác vào ngực đối thủ. Tiếp đó, anh thực hiện cú đá tạo địa cước, khiến Trần Dũng mất thăng bằng. Lợi dụng thời cơ này, Từ Hiểu Đông tiếp tục tung ra cú đấm móc trái, trúng mắt đối thủ. Đúng 12 giây và 3 đòn đánh, Từ Hiểu Đông đã hạ knock out đại sư Thái Cực. Một cựu cảnh sát Trung Quốc tự xưng là bất bại với 800 trận thắng đã thách đấu và tuyên bố sẽ hạ gục một võ sư Thiếu Lâm, người luyện võ hơn 20 năm, nổi tiếng với công phu thực chiến. Ngay ở màn chào sân, cựu cảnh sát Trung Quốc đã thể hiện sự kiêu ngạo và thiếu tôn trọng đối thủ, mà không biết rằng anh sẽ phải trả giá vì hành động của mình. Dù sở hữu chuỗi thắng ấn tượng, nhưng kỹ năng thực chiến và tâm lý vững vàng của người luyện võ chân chính vẫn là yếu tố quyết định. Võ sư Thiếu Lâm đã dạy cho anh chàng cựu cảnh sát bài học, võ thuật không chỉ là sức mạnh, mà còn là đạo đức và sự tôn trọng. 连续的击负拳打的吊打只能防守，一虎打出连续的低扫，吊打的腿一瘸一拐推到了擂台。再次充满能量的吊打被一虎一腿扫翻，裁判示意吊打站起来。 Sneko là một YouTuber người Mỹ gốc Hồi giáo. Anh nổi tiếng với các video bình luận và phỏng vấn đường phố. Nhưng thay vì tập trung vào việc làm các video đăng YouTube, Sneko lại lên mạng cà khịa rằng MMA chỉ mang tính biểu diễn, rồi đưa lời thách đấu với Sean Strickland, một nhà cựu vô địch hạng trung môn võ tự do. Và cái kết có lẽ ai cũng đoán được. Bước vào sàn đấu, nam YouTuber người Mỹ hoàn toàn không có khả năng chống trả. Anh chàng chỉ biết ôm đầu chịu trận, những cú đấm không trừ phát nào. Võ sĩ xăm trộn người Nhật Bản Sadauki đã có nhiều hành động khiêu khích như nhổ nước miếng, giơ ngón tay thối và chê nước lên đầu đối thủ,
mà không biết rằng cái giá cho sự ngạo mạn này lại rất thê thảm. Chỉ ngay sau đó, trên sàn đấu chính thức, đối thủ đã không ngừng tung các đòn tấn công dồn dập và hạ knock out võ sĩ xăm trổ chỉ trong hiệp đấu đầu tiên. Nam Anh Kiệt là võ sư có tiếng trong giới Vịnh Xuân Việt Nam. Ông và Lưu Cường đã có nhiều màn đấu khẩu trên mạng xã hội trước khi quyết định hẹn nhau để so tài. Một bên là võ sĩ trẻ, một bên là võ sư nổi tiếng. Trận thi đấu đã diễn ra hết sức gay cấn. Nhưng với sức trẻ và lối di chuyển linh hoạt, Lưu Cường đã liên tiếp tung đòn tấn công chuẩn xác, khiến Nam Anh Kiệt gặp chấn thương và không thể tiếp tục thi đấu. Lưu Cường đã giành chiến thắng knock out sau 6 phút thi đấu. Ở màn chào sân, võ sĩ trẻ đã có thái độ trêu ngươi khi liên tục có những hành động như vò đầu đối thủ và giả vờ bắt tay. Ngay cả khi bước vào thi đấu, võ sĩ trẻ lại tiếp tục có hành động giang tay khiêu khích. Sau đó cả hai đều lao vào chiến đấu bất chấp các quy luật của võ thuật. Trong tình thế hỗn loạn, võ sĩ Thiếu Lâm đã tung cú đấm phạm luật vào hạ bộ đối thủ, khiến võ sĩ trẻ đau đớn nằm lăn ra sàn. Kiểu này là liều họa mi có còn hót nổi không các bạn? Dù trọng tài chưa ra hiệu thi đấu, nhưng võ sĩ người Mông Cổ này đã liên tục lao vào tấn công võ sĩ da màu một cách bất ngờ, cũng như dùng những đòn bẩn trong thi đấu, khiến võ sĩ da màu bức xúc và ngậm ngùi bỏ cuộc. Thế nhưng trong trận gặp lần này, với nhà vô địch karate thế giới người Nga, tay đấm Mông Cổ đã bị trừng phạt thích đáng. Với cơn mưa đòn của nhà vô địch người Nga và hoàn toàn không có cơ hội nào cho đòn chơi xấu. Trước khi bắt đầu trận đấu, dường như Richard Kelly chưa biết mình phải đối đầu với ai, nên anh luôn tỏ ra mình là số 1 và giành chiếm không gian của Michael Venom Page, người được mệnh danh là gã điên của làng MMA. Khi trận đấu diễn ra, Richard vẫn tiếp tục có những hành động khiêu khích và tay đấm người Anh bắt đầu phản đòn. Không chỉ bằng những cú đấm lên gối cực chót, mà còn cả những điệu nhảy không lẫn vào đâu được. Được cho là học võ từ năm 7 tuổi, Mã Bảo Quốc từng đứng ra thành lập phái Hỗn Nguyên Thái Cực Quyền và tự coi mình là một bậc thầy võ thuật. Vì vậy mà Mã Bảo Quốc đã tự tin lên sàn đấu với võ sĩ nghiệp dư Wang Wenmin. Khác với những chiêu thức khi ông tập với đệ tử, đối mặt với đối thủ, Mã Bảo Quốc tỏ ra khá yếu ớt và bị đánh ngã liên tục 3 lần. Trận đấu kết thúc chóng vánh chỉ sau 40 giây, bậc thầy Thái Cực Quyền bị hạ đo ván. Dưới sự công kích dữ dội của dư luận, sau trận thua võ sĩ nghiệp dư, Mã Bảo Quốc đã quy ẩn giang hồ. Tuy nhiên mới đây, người ta thấy võ sư Thái Cực Quyền tái xuất biểu diễn cung phu tại quán bar, với thu nhập được cho là một đêm kiếm hơn 1,2 tỷ. Butterbean được coi là vua của các trận đấu 4 hiệp.
Anh từng vô địch thế giới hạng siêu nặng IBA, sở hữu thân hình đồ sộ nên gần như ai cũng xem thường anh mỗi khi thi đấu. Nhưng không biết rằng mình đang đối mặt với những cú đấm đầy uy lực và anh chàng võ sĩ da đen này là một trong số đó. Bước vào thi đấu, tay đấm da màu đã có những hành động khiêu khích gã béo. Anh ta liên tục nhảy múa, đi lại, vẫy tay mời đấm. Trong khi đó, Butterbean chỉ tập trung thi đấu và chớp thời cơ giáng một cú đấm như búa tạ, hạ gục gã da màu kiêu ngạo. Đồng thời cũng dạy cho anh chàng một bài học là đừng bao giờ đánh giá sức mạnh của ai đó qua vẻ bề ngoài của họ. G. Perez là một tay đấm chuyên nghiệp. Có lẽ vì vậy nên khi biết đối thủ chỉ là một YouTuber, G. Perez đã trịch thượng, tát thẳng mặt đối thủ tỏ vẻ coi thường và bắt nạt ra mặt. Là một boxer chuyên nghiệp, nhưng anh ta lại làm đủ chiêu trò để thể hiện sự kiêu ngạo của mình khi bước vào trận đấu. Trong khi đó, tay đấm trẻ Bryce Hall chỉ âm thầm tập trung thi đấu. Anh muốn khẳng định mình không chỉ là một ngôi sao mạng xã hội, mà là một chiến binh đã có sự chuẩn bị cho cuộc chiến. Tay đấm người Mỹ đã vùng lên một cách mạnh mẽ, liên tục ra đòn chính xác và kết thúc trận đấu bằng một cú móc, khiến G. Perez gục ngã và khóc như một đứa trẻ vì thua cuộc. Đây chính là cái giá anh phải trả cho sự ngạo mạn của mình. Hành động hổ báo và cái giá phải trả của người nào trong video theo bạn là thích đáng nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!